Will the Sangha will rave virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thắng thinh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đôn Thổ Sư Chế Đô Ye Ở La Hơi Đi San Miao San Phu Tô Xie. Nam mô Đa Rát Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miêu Tam Bồ Đà Tòa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian nan zao yu wo jian jian wen de shou chi yuan jie ru lai zheng shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good advisors, Amitabha. Chúc Phật Bụt Sa, Sư Phụ Sang Rần,各位比丘，各位出家人，各位trang trí sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay. I'm sorry a little bit late. I apologize. Thầy xin lỗi cái vì đã hơi trễ một tí. I had to prepare. I made an update to the file, and so I need to. What happened to it? So I needed to give me a minute now to load it. PDF. Okay. Okay, that looks good. 1029, okay. 31. Okay, there you go. Sorry about that. Here we go. Okay.
We are, today is the 28th of February 2016. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We currently on slide 182. The ones that online might be not up to date because I haven't been able to update it yet. I'm sorry? Okay. I still haven't been able to update the link. It's weird. Okay. Okay, we apologize. 186. Trang tấm 186. Okay, yeah, just what I need. Yeah, perfect. One. Yeah. Take away this ginger thing here. It's just too early for me. Yeah, it's for girls who drinks ginger. I can't stand it. Oh yeah, thank you for reminding me. I owe you 200 as well? Yeah, that's right. And I owe someone else $50 as well. I'm $750 in debt. To all the people who came to my free lecture, I still owe money. Mấy người nhắc thầy là thầy nợ họ. I'm just a betting monk. What can I say? Tex is shaking his head. It's all habits die hard, I guess. No more bets, okay? From now on, I bet on xiển choose money. Vì sao thầy dùng cá tiền độ của sư cô Hiền Độ? Okay, we are explaining the Heart Sutra. Is explaining the profound principles of enlightenment. I know I have some new people here, so let me explain to them for their sake a little bit. Cái tâm kinh này là một cái kinh mà giảng về cái pháp bát nhã. This is the prajna dharma. That's what the Buddha took 22 years to explain when he was in the world. Đức Phật bỏ 22 năm để mà giảng cái pháp bát nhã này. It's probably one of the longest time that he spent on explaining a particular dharma. Thì cái thời gian 22 năm này là có thể nói là lâu nhất mà Đức Phật bỏ ra để mà giảng một cái pháp. So you can tell how important it is. So quý vị thấy nó quan trọng chừng nào. Okay. Because Mahayana purpose, là cái mục tiêu của Đại thừa, is to help you become enlightened. Tại vì pháp Đại thừa là cái pháp giúp quý vị đắc giác ngộ. Okay. So I hope that all the monks and nuns in the future, nói cách khác, tôi hy vọng những cái sư cô với thầy trong tương lai, they should never forget that purpose. If you consider yourself to be Mahayana monk and nun, nếu cái việc tự coi mình là một cái người dạy pháp Đại thừa đó, không cần biết là nam là nữ, whether you are a monk or nun doesn't matter. If you teach Mahayana, it's not ever beyond the purpose of helping people become enlightened. Cái dạy Đại thừa không ngoài cái mục tiêu để giúp quý vị đắc giác ngộ. Okay, that's what we do. And so that's what the Buddha did. He spent 22 years to explain to you about this enlightenment thing. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mới bỏ 22 năm trời để mà giảng về cái giác ngộ này. Okay, I have some Chinese people who need translation over there. Anyone else needs translation into Chinese? Có ai cần thông dịch tiếng Hoa được không? Okay. So that's why it's very important. And the Heart Sutra is the condensed version of the 22 years of teachings. Mà cái tâm kinh này là
cái sơ lược về tất cả những cái pháp bát nhã, nó cô đồng lại một trong 254 chữ. And so we've been like spending about close to 2 years now to explain 254 Chinese characters. Nhưng tôi đã bỏ gần 2 năm để mà giảng về cái tông kinh này mà có 150 mấy chữ thôi. And we explained quite a bit so far, and we are going to the section where the Buddha explains the Dharma to help people actually to teach the bodhisattvas. Cái phần này là phần mà Đức Phật giảng cái pháp cho những người Bồ Tát nghe. So this is the audience, by the way. This is intended for the advanced cultivators. Thành cái này là để cho những cái người trình độ cao. But actually, I make it explain it in a way that pertains to everyone. Thì ra cũng có thể dùng cái phương pháp giảng pháp để giảng cho tất cả mọi người hiểu được. Okay, so if you depending on your level, you can get a lot more out of this dharma, depending on how high your level is. Thành cái pháp này đó, nó không cần phân biệt gì hết đó. Tùy trình độ của cái trí huệ quý vị, của định lực quý vị, thì càng cao thì càng hiểu được nhiều hơn. Okay, and last week, the prior week, we started to explain to people, okay, the essence of Mahayana. Thành tuần trước mình bắt đầu giảng về cái đại thừa là cái gì. Mahayana is not about knowledge. Cái đại thừa đó không phải là cái biết. You know, the academians and the people of the world, they prize knowledge. Cái người thế gian đó, nhất là mấy người bên trường học đó, thì ta chú trọng cái tri kiến. Whereas in Mahayana, the difference is that we only want to know enough so that we can continue on our journey to enlightenment. Cái đại thừa mình nó khác ở chỗ rằng là mình chỉ muốn biết vừa đủ thôi để mà tiếp tục đi tới con đường giác ngộ. There's such a thing as knowing too much, which is not good for you. Có một cái chuyện lạ lắm. In Mahayana, sometimes knowing too much is detrimental to your progress. Thì ra trong đại thừa đó, quý vị biết nhiều quá, nó có hại cho nó có thể có hại cho cái sự tiến bộ của quý vị. Okay? That's the number one thing about the difference in Mahayana. Cái đó là sự khác biệt đầu tiên của đại thừa. Another thing that's also very peculiar to Mahayana, cái chuyện thứ nhì mà rất đặc sắc của cái đại thừa mình, is that we need to brainwash you into what the true principles is. I don't know any other way to put it. Okay, chúng tôi phải nhồi sọ quý vị về cái chân lý. Because there's no way for you to understand the true principles. Tại vì quý vị không thể nào hiểu được cái chân lý là cái gì. There's no way for you right now to understand it. Okay. Cái đại thừa đó, cái chân lý của đại thừa quý vị không thể nào hiểu bây giờ. If I explain to you for the next 20 years, you still don't get it. You sit here for the next 20 years, you still don't get it. Quý vị ngồi để 20 năm nữa cũng không thể nào hiểu được cái đó. The only way, okay, for you to understand Mahayana true principles is for us to brainwash you, okay, so that as you meditate, these principles will become clearer to you by yourself. It's something you have to do yourself. We cannot give it to you. We have no way of making you understand these principles. You have to find a way to understand it yourself. Cái đại thừa đặc biệt, trí huệ đại thừa rất đặc biệt. Chúng tôi không thể nào cho quý vị được. Quý vị phải tự khai mở đấy. Is that clear? So that's why the Mahayana is essential. Mahayana
for those who want to understand Mahayana, thành những cái người muốn hiểu Đại Thừa đó, they have to understand that first you have to understand, you have to learn about the principles. Rằng những người muốn hiểu Đại Thừa, đầu tiên hết là phải học về cái chân lý cái đó, the true principles. The Christians call it the truth. Okay, their truth is to us worldly dharma. Cái bên Thiên Chúa giáo ta gọi cái sự thật của họ đó, thì cái Phật giáo gọi là thế gian pháp. The Buddhists call that the truth, that the Christian call the truth, is actually worldly dharma. It's worldly knowledge to us, because that knowledge that the other religions advocate does not allow them to become enlightened. Tại vì những cái sự thật, những cái chân lý mà những tôn giáo khác người họ đề cao đó không thể nào giúp cái vị đắc giác ngộ được. There's no way. The fact is that they have no way of understanding the true principles in Mahayana, for example. Thành ví dụ những cái người đó, bên kia đó, trình độ cao nhất của họ đó không thể nào hiểu được cái chân lý của Phật giáo mình, của Đại Thừa mình. Okay, neither can you. Quý vị không thể hiểu được hết. And so that's why we have to tell you, brainwash you about what the true principles is, and then we teach you how to meditate or those types of practices. And thành ra chúng tôi phải cần dạy quý vị cái chân lý trước cái đã, nhô sò quý vị cái đã. Xong rồi tiếp tục dạy quý vị cái phương pháp mà luyện thiền hoặc là niệm chú hoặc là niệm Phật. You could be meditating, you could be reciting mantras, you could be reciting sutras, you could be bowing. It doesn't matter. There's a certain kind of practice, spiritual practice you need to engage in. Okay? And this is spiritual practice will help you connect with the truth yourself. Và nhờ cái phương pháp luyện đó là quý vị mới có thể thâm nhập được, thể hội được cái chân lý đó. Is that clear? On the other hand, okay, if you don't hear about if you don't get brainwashed right now, nói cách khác, nếu quý vị không được nhổ sọ bây giờ đó, you can meditate until you blue in the face. Quý vị có thể thiền cho tới khi mà quý vị hết tận thời gian luôn. You never be able to become enlightened. Quý vị không thể nào giác ngộ được. Is that clear? Is that clear to you? You need to be brainwashed. Quý vị phải được nhổ sọ. As polite as I can be today. Thầy có thể lịch sự đây, hết sức của thầy rồi đó. Okay? It's just like children. Just to add insult to injury. Just like children. Họ nói trắng trợn hơn một tí nữa, như con nít mình vậy. If you tell your kid that that they need to go to school, what are they going to say first? No, I want to play, right? Mình gọi con nít á, bị nó phải đi học, nó nói là gì? Phản ứng nó đầu tiên gì? Nó nói không, con muốn đi học, con muốn chơi thôi. Right, Kim Điền? Yeah, there you go. See? So that's why we need to send our children to go to school so that they get brainwashed, don't we? It's for their own good. Chúng ta phải gửi con nít tới trường học để mà nhồi sọ tụi nó, để giúp đỡ cho tương lai tụi nó. Same thing here in Mahayana. We need to brainwash you with the proper principles so that you yourself will understand it one day. Đại Thừa cũng vậy, phải cần nhồi sọ cái gì trong tương lai cái gì có thể tự hiểu được đấy. And you know, it's a double-edged sword. Cái này là sự thật á. Nó là cái lưỡi dao, nó hai lưỡi. Because if we teach you the wrong principles, you know what? In the future, you come back and say, Yung Hoa, you're full of it. I hate you. You ruined my life. You made me waste my time because you teach me all the wrong principles. And you know what? You rot in hell for this. Okay? You yourself will find out. Thành cái lưỡi dao hai lưỡi chỗ này quả ngân à. Mình mặc dầu quý vị bây giờ chưa hiểu, thì trong tương lai quý vị sẽ hiểu. Mà quý vị hiểu mà thấy rằng á, trong tương lai quả ngân thấy rằng thầy Vĩnh Hóa thầy dạy tầm bậy là thầy đọa địa ngục. Quả ngân có thể tới đòi nợ được. Okay? Meaning that I will have to slave for you and pay back the time I made you waste on studying these principles, promise you, and you're giving you the promised land, and you never got. I didn't help you get there. Okay, I will have to pay back. Trust me.
Và nếu trong tương lai quý vị thấy rằng thầy lừa gạt quý vị là thầy phải làm mồi, làm tôi tới cho quý vị để mà trả lại cái nợ này. Cái thời giờ mà quý vị phí ở đây đó là thầy phải trả lại. The time you waste here, because I promise you this is the truth, this is the principles, and you help you become enlightened, and it's not true, I will have to pay for it. I will have to rot in the hells. That's why speaking Dharma is not an easy thing to do. Very dangerous thing to do. Thành ra bên Phật giáo mình nói pháp nguy hiểm lắm, thưa quý vị. Very dangerous thing. Okay? I give you an example để cho quý vị cái ví dụ này. In Mahayana, there is Maju, which is a very, very famous chant patriarch. Đời xưa đó, có vị Mã Tổ đó, là cái vị thiền sư, tổ sư về thiền tông rất là nổi tiếng. He is among the three chant masters, is very, very famous. Ngài Mã Tổ là một trong ba cái vị thiền sư bên thiền tông người Hoa, nó rất là nổi tiếng. You know what those three are? Có biết ba người đó là ai không? Clearly, number one is, thứ nhất là Bodhidharma. Thứ nhất là ngài Bodhidharma. Yes? Heard of Bodhidharma? This is the first Chinese patriarch in China. Okay? He's Indian. He brought chant from India to China. That's the beginning of Mahayana right there. True presence of Mahayana didn't really happen until Bodhidharma came to China. Quý vị biết không? Thời trước là nước Trung Hoa đã có kinh điển Đại Thừa rồi, nhưng điều thiệt sự Đại Thừa nó chưa có mặt ở Trung Hoa cho đến khi ngài Tổ Bodhidharma bước chân từ Ấn Độ đi thuyền mấy tháng trời mới qua được Trung Hoa. Lúc đó mới bắt đầu có Đại Thừa Trung Hoa. Thành ra ngài Tổ Bodhidharma rất là quan trọng. That's why Bodhidharma is very, very critical to Mahayana. He also founded chant, đem cái thiền tông qua. Okay, so that's the first one, very famous one in Mahayana from China. Second one is what? Người thứ nhì là ai? Six patriarch, Lục Tổ. Very big in chant. Ngài Lục Tổ cũng là thiền sư rất là nổi tiếng. And the third one is Mã Chủ, và người thứ ba là Mã Tổ. Is it clear? They're all Chinese, by the way. No Korean, no Vietnamese, unfortunately. No American. None. There's the patriarch here, but he's not as good as Ma Zu, nor Six Patriarch, nor the Bodhidharma. Cái ông nhị tổ đó còn thua Lục Tổ, còn thua Bodhidharma, còn thua Mã Tổ xa lắm, còn xa dễ sợ lắm. Yeah, that's so. Hùng Châu teaching, Ma Zu. It's in English, but horrible translation. It's off. Someone asked me something, some kind of quote from Lao Tzu, which is and about love, and I said, I don't recognize Lao Tzu's teaching about love like that. But I never studied Lao Tzu because he's too low, so I don't know. But anyway, so this Ma Zu is very, very famous. Cái ngài Mã Tổ rất là nổi tiếng. Tại vì cái ngài đó trí huệ, so he's extremely wise. Why is he famous? Because he's even mentioned by the sixth patriarch. Ngài Mã Tổ đó nổi tiếng độ ngài Lục Tổ đã báo trước rồi. He says, in the future, in this land, there will be a horse that will trample everyone. That he is invincible. Tại vì ngài Lục Tổ đã nói trước, trong tương lai đó, có ngân biết không? Sẽ có một cái người tên là con ngựa, và nó sẽ cái con ngựa này nó sẽ dẫm hết tất cả mọi người, không ai cản trở được con ngựa này, là Mã Tổ đó. That's Ma Zu. He says the horse means Ma. Ma in Chinese is horse. So the sixth patriarch says, in the future, a horse will trample everyone. No one can defeat this horse. Ngày xưa Mã Tổ nổi tiếng vậy. So his wisdom is unsurpassed. Thành cái trí huệ ngài Mã Tổ là không thể so sánh được. How did he get there? Làm sao mà tới đó được?
through meditation, nhờ thiền. He meditated, he did chant, Ngài là thiền. And he was very serious, Ngài rất là tinh tấn, tu hành rất là gắt gao. So he's always meditating, ngày ngồi thiền. Okay? And he was sitting there, he would sit there and meditate. Day and night, ngồi thiền, ngày ngồi thiền đêm. His teacher, who is Nán Yue Hoài Ran, thì sư phụ ông là Ngài Nam Nhạc thiền sư. Nán Yue is the successor to the sixth patriarch. So you have you see Bodhidharma is first Chinese patriarch. Cái vị nghĩ là cho coi Bodhidharma là vị tổ bên người Hoa đầu tiên ấy, tổ sơ tổ, right? And he goes down to sixth patriarch, tới lục tổ, the second famous one. And the third one is Ma Zu, which is two steps below him, two levels, two generations below him. So his teacher is a disciple of the sixth patriarch. Thành thất tổ đó, okay, là sư phụ của Mã Tổ. So the seventh patriarch is Ma Zu's teacher. Okay? And Ma Zu, of course, becomes eighth patriarch as well. So anyway, he was practicing chant meditation under the seventh patriarch. Thì lúc đó Ngài Mã Tổ đó đang học thiền tông, đang học thiền, tu thiền dưới thất tổ. Okay? And so he's very vigorous. He says, Bani Pat Me Hung or something like that. Ông chắc là niệm chắc là Bani Pat Me Hung hoặc là or Lankavatara Sutra, whatever, cái niệm gì đó. And he's doing it day and night, tu hành ngày tu hành đêm. And one day, his teacher, seventh patriarch, came around, looked at him and asked, "What are you doing?" And thất tổ bên đi ngang, thấy thằng nhỏ nó tinh tấn quá, mới hỏi, con làm gì vậy? Ma Zu says, I'm meditating, can't you tell? Nói là con đang luyện thiền. But this is seventh patriarch do. Thất tổ làm gì? He didn't say anything, he walked away. Thất tổ lặng bỏ đi. So a little while later he came back. Lúc sau thất tổ trở về lại. He sat right next to Mã Zu, ngồi bên cạnh Ngài Mã Tổ. Okay? Cross his legs in full lotus, ngồi kiết dạ. That's my editorial comment, of course. And then Mã Zu, of course, was meditating. He didn't pay attention. Đương nhiên Mã Tổ đang thiền rất là tinh tấn, không biết trời trăng vậy đó. And suddenly Mã Zu heard some kind of noise. Okay, open his eyes. Thì bỗng nhiên Mã Tổ nghe cái tiếng động bên cạnh, mở mắt ra. He saw his teacher rubbing two bricks. Thì thấy sư phụ mình đang cầm hai cái viên gạch đó, đang chà nhau. Looked over and said, "What are you doing?" Nó hỏi, thầy làm gì vậy? Seventh patriarch. I said, "I'm making a mirror." Thì thất tổ mới nói là tôi đang làm cái gương. Ma Zu says, "But you know full well that you cannot make a mirror out of bricks." Thì Mã Tổ mới nói là thì sư phụ biết rõ ràng là chà hai cái viên gạch làm sao mà làm gương được. So seventh patriarch look at him. Thất tổ nhìn lại Mã Tổ nói, then it's the same as you sitting there and hoping you become enlightened by meditating. Thì cũng giống như ông á, mà ngồi đó mà thiền mà cứ nghĩ là mình có thể giác ngộ được. You understand the point? Cái vị hiểu cái ý nghĩa cái câu chuyện này không? Unless you know about these true principles, you meditate, you can meditate until you're blue in the face, you will not become enlightened. And trước hết quý vị phải nghe những cái chân lý rồi quý vị thiền mới giác ngộ được. Không hiểu, không được nhồi sò trước. If you not brainwash about these true principles, you will not become enlightened when you meditate. And cái vị thiền mà không có được nhồi sò những chân lý này trước á, cái vị không thể nào đắc giác ngộ được. Is it clear? So, in other words,
when Vicky becomes enlightened, nói cách khác, khi nào mà cô Vicky trở thành giác ngộ, and when Shana becomes enlightened, khi mà cô Shana thành giác ngộ, when Xian runs on becomes enlightened, khi mà cái cô của cô hiền nhẫn bằng cách giác ngộ, okay? Then they remember they became enlightened because of my brainwashing them. Thì họ sẽ nhớ rằng nhờ cái ơn thầy nhồi sọ của họ. And then they realize that they owe me money, that I don't owe them money at all. Thì lúc đó họ sẽ hiểu rằng cái trí huệ họ, they become so wise that they realize that it's them who owe me money, I don't owe them money at all. Lúc đó họ có đủ trí huệ để hiểu rằng là họ nợ thầy tiền, chứ thầy không nợ họ tiền được. Yes. Plus interest. And you still owe me money. Is that clear? I know it's hard for them to understand that right now. But for you, the rest, you are unbiased and wiser. I hope you believe that. Thầy biết ba cái người đó khó mà tin thầy bây giờ lắm. Tại vì họ có cái tà kiến ở trong. Còn những người cái vì là người đề tam nhân, phải tin thầy chuyện đó. Trust me. You owe me money when you become enlightened. Nếu mà cái vị giác ngộ, quý vị nhớ là cái vị nợ thầy. Okay? And all I ask is a red Ferrari. Cái đó thầy chỉ xin chiếc xe Ferrari màu đỏ thôi. From each of you. Mỗi người cho một chiếc xe thôi. All right? All right. All right. So now in this Heart Sutra, going back to slide number 86, trở về lại cái kinh tấm 186 ở kinh tâm kinh này. So the bodhisattvas, okay, they in order to awaken to the true principles, they practice the 6 paramitas, the 6 dharma doors. This 6 methods of practice is called the paramitas. Thành ra người Bồ Tát đó, người tu Đại Thừa đó, muốn khai mở trí huệ chân chính của mình phải tu cái lục độ. We started talking about that. Ta bắt đầu nói về cái này. The 6 paramitas are, lục độ là giving, bố thí. Number 2, precepts or morality. Thứ nhì là trì giới. Number 3, patience. Thứ ba là nhẫn. Number 4, vigor. Thứ tư là tinh tấn. If you are vigorous, then you get the number 5. Nếu quý vị tinh tấn, you will be able to enter samadhi. Quý vị tinh tấn thì sẽ nhập định. And after you enter samadhi, your true wisdom will unfold. Sau khi quý vị nhập định thì quý vị sẽ mở cái trí huệ mình ra. And wisdom that's when you become enlightened. Cái trí huệ là lúc quý vị mở giác ngộ. Mở trí huệ ra là quý vị giác ngộ mới gọi là trí huệ. In Mahayana, come in. In Mahayana, we don't call it wisdom unless you are enlightened. Trong cái Đại Thừa chúng ta chỉ gọi là trí huệ khi nào quý vị giác ngộ mới gọi là trí huệ. Mahayana is very precise. You don't call it wisdom unless you become enlightened. Cái trí huệ này chỉ có chỉ dùng cái danh từ chỉ dùng cho những người có giác ngộ mới gọi là có trí huệ. Before that, it's called worldly knowledge. Trước đó gọi là thế gian, tri kiến của thế gian. Questions? Yes. Yes. For the first time. A very good question, very sharp. No one ever asked me that for the last 10 years. Actually, one person asked. Cái câu hỏi là có thứ tự không? Thì có chứ. This is why this goes from 1 through 6.
You cannot get to 6 and reverse it. It doesn't work like that. Quý vị không thể nào mà tới từ 6 và đi ngược lại. Okay? Usually, for the first time you enlighten, quý vị những cái người mà đầu tiên giác ngộ. Anyone enlightened yet? By the way, raise your hands. Có ai giác ngộ giơ tay thì quá. Okay? If you are not enlightened yet, I advise you go from 1 to 2 to 3 to 4 to 5 to 6. This is designed to help you become enlightened, bring you to enlightenment. Thì cái vị người nào mà chưa giác ngộ đó, con Ngân giác ngộ chưa con? Thì con phải theo cái pháp này của Phật dạy đó để cái vị đi từ được từ 1 tới 2 tới 3 tới 4 5 6 mới giác ngộ được. Còn không thôi cái vị đi trật đường không giác ngộ. In other words, if you miss this sequence of order, then you will not, very hard for you to become enlightened. Thành những cái người mà không theo cái trật tự này đi thì rất là khó mà đắc giác ngộ. Each one is stepping stone. Mỗi cái là một bước, một cái bàn đạp để cái vị tiến bộ trên tiếp theo. And each one is a stepping stone for the next level until you reach enlightenment. Yes? Questions? Ai thắc mắc? Any? Yes, second question. It's still enlightenment both in Hinayana and Mahayana, but in Mahayana we call the Hinayana enlightenment called small enlightenment. Okay. Câu hỏi này Đại Thừa, trong Đại Thừa này giác ngộ có phải là của Đại Thừa chứ còn giác ngộ Tiểu Thừa không phải khác. Thầy nói hai bên đều là gọi là giác ngộ. Both are called enlightenment, but there's a small enlightenment versus the big enlightenment. Cái giác ngộ này với Tiểu Thừa gọi là tiểu giác ngộ. Cái Đại Thừa gọi là đại giác ngộ. What's the difference? Why is it called small versus big? Tại sao gọi tiểu với là đại? Yes. Small enlightenment meaning that you can save yourself. Okay? Tiểu có nghĩa quý vị có thể chỉ cứu được mình thôi. You cannot save others. Quý vị không thể nào cứu người khác được. You cannot help others at all. You cannot help your mother. You cannot help your father. Quý vị không thể. Quý vị, the arhats, which is the sages or the enlightened beings in Hinayana, cái vị A-la-hán là một cái vị đại giác ngộ bên Tiểu Thừa. They can save themselves, meaning they don't have to go through the reincarnation wheel anymore. Những người A-la-hán trong Tiểu Thừa đó, họ giác ngộ nên họ không có lọt vào vòng luân hồi nữa. Meaning they save themselves. They get out. They're beyond birth and death. Họ thoát cái sanh tử rồi. But if you ask them, if the mom asks them, well, daughter, now you should help me. Như ngược lại, nếu mẹ của cái người A-la-hán đó mà nói này, con gái ơi, cứu mẹ đi. They don't know what to do. Họ không biết làm sao cứu mẹ được. They have no knowledge on how to save their own mother. Họ không thể nào cứu được mẹ. Okay? And that's why in Mahayana we have something called big enlightenment. Thì bên Đại Thừa mới có gọi là cái đài giác ngộ. Cái đài giác ngộ là mình có thể giúp tất cả chúng sanh đắc giác ngộ. This big enlightenment is the enlightenment of those who can help others become enlightened. Meaning they can help save their own mother, their own father, their own children, their own wives, everyone. Nên họ bên đại giác ngộ là họ có thể giúp cha mẹ mình, giúp con cái mình, giúp họ hàng mình, giúp tất cả chúng sanh. Is that clear? And so Mahayana, to make it clear to you, Mahayana is about big enlightenment. Thành cái Đại Thừa mình là đại giác ngộ. We don't settle for small stuff. That's why I asked for a red Ferrari for all of you. Thằng Đại Thừa chúng ta nói rằng cái tâm chúng ta nó to lắm. Our mind is very big. We think big. Okay. Thành cái óc của người Đại Thừa nó rất là rộng. Okay. Vì vậy thì mới xin chiếc xe Ferrari màu đỏ cho mỗi người quý vị. That's how big my mind is. Yes? Question? The wisdom here
wisdom here, number 6 here refers to prajna wisdom. This is the wisdom of the big enlightenment. Yes. Not the small one. Okay? But it includes the small one. It includes the small one. Okay, the question is number 6, wisdom here. The 6th paramita, wisdom paramita, is a big wisdom, a big enlightenment, a small enlightenment. The big enlightenment is, of course, referred to here by the number 6 wisdom, the prajna wisdom, the wisdom paramita, which is, but actually the big enlightenment includes the small enlightenment. Yes? Question? Like your wife? I never asked for anything. On the streets, perhaps, someone asks me for money or things like that, and there are times where I feel like, that this would be a good thing. Other times I feel like there's something not right about it. Okay. Okay, I think it looks like we're gonna be stuck here again. No, it's okay. It's okay. That's because it's a very, very good point. Question is that the giving with the giving, first of all, he doesn't know what paramita means. Number 2, he's confused about giving. Sometimes it's not clear to him giving is a good thing. Sometimes giving is not necessarily a good thing. Okay. Ông này ông hỏi là cái ba la mật gì ông biết là gì, nhưng đều là về cái bố thí đó. Ông hơi thắc mắc là nhiều khi ông nghĩ là bố thí là tốt, nhiều khi bố thí là xấu. Okay. So that's first of all, what's paramita? Thứ nhất, ba la mật là cái gì? Paramita, in the interest of time, I will explain paramita for you, to you. Paramita is a Sanskrit, which means arriving at the other shore. Ba la mật là chữ Phạn, có nghĩa là tao bị an, nghĩa là tới đáo bỉ ngạn, là tới được cái bờ bên kia. In Buddhism, that's the Chinese poetic way of saying arriving at the other shore, meaning that you attain liberation. Cái người Trung Hoa đó, người ta văn chương lắm, hoa hòe lắm. Người ta nói đáo bỉ ngạn có nghĩa là nói một cách hoa hòe, nói là quý vị đã tới được cái bờ bên kia là thoát được, đã được đắc giải thoát. Is it clear? You attain liberation. That's what arriving at the other shore. Okay. Thành người Trung Hoa cái chữ là đáo bỉ ngạn, cái nghĩa họ nghĩ bóng họ, cái nghĩa là mình đắc được giải thoát. Cái bờ kia là bờ giải thoát. Is that clear? It also means mission accomplished. If you ask George Bush, hoặc là có thể dùng danh từ mới văn minh hơn, thời đại này hơn, thì Tổng thống Bush nói là gọi là công tác đã thành công rồi. Okay, same exact meaning. Actually, I'm making fun of, I'm making light of it, but actually it's the same exact meaning. Ý nghĩa thiệt sự, thầy đùa cái vị thì ra ý nghĩa nó như vậy đó. Paramita means mission accomplished. You got it. You made it. Có nghĩa là cái vị đã thành công rồi. You made it. Yes? 2 questions. Yes. The gentleman here who's new to us, and yet he has a wisdom that's new to me. He says, let me paraphrase him. He says that giving to him is about you, your heart, your mind. That is to purify your mind. It's not for the other guy. Okay?
Thì ông này cũng mới tới mà ông có trí huệ đâu, thầy không biết, là chắc là tại từ công chúa giáo tới. Maybe it's from Catholicism or Judaism, who knows, but he has some wisdom. Ông này cũng có trí huệ nữa. Ông nói là cái bố thí là cho tâm quý vị, nó làm tâm quý vị nó thanh tịnh, nó detaching, bớt cái xả bỏ đi, thì như vậy nó mở trí huệ quý vị. Chứ cái của cho nó không quan trọng, cái người cho không. It doesn't matter who the receiver or what you're giving. Okay, is that clear? Agree or disagree? Cái vị đồng ý hay không đồng ý? Come on. Are you Buddhist? See, he's not even Buddhist. and he doesn't understand the true principles, mà hiểu được chân lý rồi. See? You don't need to be brainwashed anymore, sir. Không cần phải nhổ sọ không. Yes. I was going to make the same comment. I have experienced something. I was here for the 10,000 relics show. Uh-huh. And I was seeing one of the young men with the Tibetan prayer wheel. Yes. And he was doing that walking meditation. Mm-hmm. And I wanted it. I said, where did you find this? How much? So I stopped the conversation and he said, if you really want it, I'll give it to you. It's just like, my goodness, out of their heart, Mm-hmm. So he gave it to me and he said, you already have one at home. Mm-hmm. I mean, it's so precious. He said that it's priceless. Mm-hmm. And it is true. I really Mm-hmm. quality. Yeah. It was surprising, Surprising to me too. I would have a hard time giving it to you, since I don't have it. It's not even mine, so I can't give it to you. That's my only excuse. So she says that she went to the relics exhibit we have recently, and then a young man was doing Tibetan thing, and they have this prayer wheel, and he's walking around chanting something like that. And he's showing, and she likes this. This lady is so easily impressed. She said, "Wow, where did you buy that?" And he says, "I'd like to get one." And he immediately said, "You want it? I can give it to you right away." And my heart sank when I heard that story. I said, "Oh my God, I can't do that. If that wheel is important to me, there's no way I'm going to give it to you, lady. Okay, no matter how nice you are." Yeah, precisely, ma'am. Because it's human to hang on to what is precious, okay, to you, okay. Thành ra thầy nói, thầy thành thật nói, thầy không thể nào, nếu cái của nó quý như vậy. That's why you see I don't wear, diamonds and stuff. I'm afraid that people will ask me, "Where do you get that? That's a nice diamond ring, that NFL like Super Bowl ring or whatever, the fake one. Why did you get that? I like to buy one." I said, "No, you can have it." This is what we're supposed to do, by the way. That's what true Mahayana people do. Quý vị biết không? Thầy nói đùa cái vị, chứ thiệt ra sự thật là vậy. Cái khổ đại thừa mình tu như vậy là người ta muốn cái gì, xin gì mình phải cho đấy. Thành khổ lắm. Thành ra quý vị thấy thầy không bao giờ mang kim cương là vàng gì trong tay người hết á. You see, I have no carry, nothing whatsoever. And I wear, I'm short so that my clothes is no one can wear it anyway, so I'm safe. Thành ra thầy ít mặc đồ sang như vậy đó. Okay. Yes. My iPhone. What iPhone? What iPhone? You see an iPhone anywhere? Có người hỏi thầy, "Ủa cái iPhone thầy sao?" Thầy, "Ủa thầy nói iPhone ở đâu vậy?" I don't see it. Yes. Thầy nói là cái khổ là bên đại thừa mình, người ta xin gì là mình phải cho đấy. Mà thầy ít khi mang vàng bạc trong người vì vậy đó, hoặc tiền bạc đó. Có người hỏi thầy về cái iPhone thầy sao? Thầy nói thầy đâu có iPhone đâu. Thầy đâu thấy iPhone ở đâu đâu. Yes? Question? Yes. Can I share something about giving? Absolutely. So last year when I started the Tantra partner, Yes. I like after a few months I was like really happy that first when I started I used to
is he coming back? Is this not coming back? Why is not coming back? Is there something wrong? What do you think? And then like the other people like come regularly. Why is she not coming back? Why is she not returning my text? I do like that. Something like a kind of line. And I try to like drop it every time. Yeah. And then after like 2 months, I realized giving practice actually helped me to learn how much overthinking is going on there. Yeah. And then when I started to drop it, it just taught me so much about how to attach my breath, like every single lesson. Wow. Yeah. Thành ra cô này cô chia sẻ cái chuyện mà cô dạy thiền, cô có dạy thiền ở ngoài park. So this lady here has been doing chant in the park herself, and she said that. And let me repeat it for the people who cannot hear, like on the internet or something. She started and she was anxious. She said, "How come I work so hard and when I put a lot of effort and money into this and I'm not really, what am I getting out of this? And I work so hard, and how come people are not coming?" Thì cô này cứ bỏ tiền ra, cô bỏ từ thì giờ ra, cô đi dạy thiền. Mình muốn giúp người ta mà cứ lúc đầu thắc mắc là mình có lời gì trong này, tại sao mình giúp người ta hết sức, tại sao người ta không có trả lời, người ta không tới nữa. Rồi từ từ mới bỏ cái đó, rồi mới thấy là té ra cái tâm nó thư thới nhiều, mới thấy ra cái tâm mình á, cô thấy cái tâm cô chuyên môn bủn xỉn, làm cái gì là đòi cái lời mới làm thôi, mới xả được cái tâm đó, thấy được cái tâm đó. So what she discovered is very important. She says the key, what Jesus said is that her mind is stuck on this premise, this paradigm that you do something is because it benefits you. If it doesn't, it's not beneficial, you don't do it. And that kind of mindset is what we all have, don't we? Cái tâm đó, cái tâm rất là thông thường. Ai cũng vậy, làm vì lời mới làm, cầu danh, cầu lợi. This is what my masters call the seeking mind, that the seeking fame, seeking benefit. Cái là cái tâm Ngài Tiến Hóa ngoài đó. We all have that problem. Cầu danh, cầu lợi. I have another comment here. Có một người khác nữa. I told you. Nói đi. Xong một cái câu đó là đợi tới lục tổ Huệ Năng thì tổ sư Đạt Ma thì tới tổ Huệ Năng mà 6 đời. Thì người ta là có không hỏi, tới sau tới người ta hỏi được tổ Huệ Năng, hỏi ông tổ sư Đạt Ma nói câu đó đúng rồi là sao? Thì tổ Huệ Năng mới nói ông Dương nhỏ đế ông làm như vậy là ông không đó phải chúng ta không. Đúng, còn tham lam quá. Cô Cận Ngân cô kể là nói là giống như Lưu Bồ Đế mà gặp Bồ Đề Đạt Ma mới khoe là tôi là xây chùa, giúp đỡ người ta xuất gia nhiều, ủng hộ tăng đoàn Phật pháp rất là nhiều, rất là tốn nhiều thì giờ. Như vậy có công đức thì Bồ Đề Đạt Ma mới trả lời là không có công đức gì hết. Thì sau này ông Lưu Bồ Đế giận quá, ông hiểu chuyện đó. Sau người hỏi là lục tổ mới giảng cái đó là tại vì cái này còn không phải là không công đức mà còn tà kiến nữa. Cái là đúng, là tại vì cái đó là cầu cái lời của thế gian. So what happened is that Vô Duyên shared with the story about the Emperor Liang who saw Bodhidharma and asked and brag about the fact that he spent a lot of money to support the propagation of Buddhism, building temples, allowing people to live the home life, supporting their practice. So he says, well, I must have built a lot of blessings, right? And Bodhidharma said, you have no blessings. Okay,
Emperor Liang was upset, and they ended their relationship. Later, the sixth patriarch was explained about that, and sixth patriarch, yes, that's true. The Emperor Liang has no blessings at all. Why is that? When you give and you expect something in return. Tại sao ngài Lục Tổ nói là ông Lương Võ Đế không có phước gì hết? Tại vì nếu cái vị mà bố thí mà cầu cái danh cái lợi, if you give, you practice giving and seek fame or benefit, cầu danh cầu lợi, thì cái vị chỉ được cái phước của thế gian là thôi. Then you only get these worldly blessings. Meaning in the future you have the red Ferraris and the temples and the money and so on. Có nghĩa trong tương lai cái vị có thể được xe, được cổ, được nhà cửa, được chùa chiền này nọ thôi. Okay? That's called worldly dharma, worldly blessing. Gọi là thế phước ở thế gian. Is it clear? But he has zero blessing. Như điều cái người Lương Võ Đế này không có phước gì cả. He's referring to transcendental blessing. Tại vì cầu danh cầu lợi thành không được cái phước xuất thế được. Because he gave for the sake of fame and profit, for recognition. Therefore he have no transcendental blessings at all. So Bodhidharma was correct. Thành Ngài Bodhidharma trả lời đúng. Okay? Any other comments? I hope còn có muốn nói gì nữa không? Okay. So, in principle, all your answers are correct. Trên lý thuyết, quý vị trả lời đúng hết. But you missing the original point. Để quý vị không thấy được cái vấn đề của cái câu hỏi. Because he's saying that I granted that I don't mind giving. Cái người này hỏi là tôi sẵn sàng bố thí. Okay? It's not like I'm not willing to give like Master Dùng Hoa. Không phải là ông không bủn xỉn như thầy Bỉnh Hóa. Okay? And I'm prepared to give. Ông sẵn sàng cho. Anh tại Master Dùng Hoa he says, no, you can't help my prayer tool. Thầy cầm này không cách nào mà thì nhả cái tay được hết. Okay? Let's face it. My work's important. My cultivation is important. Yeah? Yeah, give it to her. What I'm going to cultivate with? Because the other thing is for at home. This one is at the temple. The guy has another wheel. He says, I give you this wheel. I have one more at home. I think he's lying. I think he's going to go buy one. I think so. For me, I need two. One for at the temple, one at my house. And then I later on found out he was going to go on a spiritual journey to India for a month and a half. Oh, yeah. Like a saint. Yeah, he's like a saint. Oh my God. Yeah. I should go to India too. So his problem is that I'm willing to give. Okay? I'm willing to give because of my purpose of giving is to help people. Ông này ông nói cái vị hiểu lầm cái ý ông này, cái vị chưa hiểu cái ý của anh. I'm getting to his point. He says, I'm giving, I'm prepared to give because I know I want to help. Yes? Tôi sẵn sàng tôi cho, tại tôi muốn giúp người ta. But at times, he says, at times, I see, I got a feeling that this guy, if I give it to him, it might hurt him. It may not necessarily help him. Để cái khổ là nhiều khi ông thấy nếu ông cho cái người này á, là chưa chắc giúp người ta mà thiệt sự đang hại người ta. For example, ví dụ. Okay? Let's have a concrete example. Cho một ví dụ cụ thể đi. Can anyone give me a concrete example? Có ai cho thầy cái ví dụ cụ thể được không? Where actually you give and actually you're hurting someone, you're not helping people at all.อย่างcho người ta mà thực sự đang hại người ta. Yes, Mr. Beaumont. You give money to a junkie, you almost certainly will hurt them. Quý vị cho cái người nghiện thuốc phiện á, cho tiền họ, chắc chắn mình sẽ hại người ta, không giúp được người ta.
You agree, disagree? Đồng ý là không đồng ý? In that case, would you give money to the junkie or not? Thành quý vị lúc đó quý vị nên cho tiền hay không nên cho tiền? Give him something else, someone says. Người ta cho cái đồ khác. Give him food, cho đồ ăn. Có ngân. Well, Yin says, I don't have the wisdom, so I cannot tell. So whatever you ask, I give you. Not. Thầy không tin như vậy. Thầy không tin như vậy. Cô xin thầy xá lợi hoàng, thầy không cho, cô giận thầy dễ sợ. This woman here, she asked me for my shareers. I never gave her any shareers and she's very unhappy about it for the last 3 years. 3 năm mà cô rất là bất mãn cái chuyện đó. Đúng không đúng? She's very unhappy about it. So I said, Master, you have so many shareers. Why can't you give me some? I said, what's my answer? Lý do thầy trả lời con sao con Ngân? Trả lời sao? Tại sao thầy không cho? Why don't I give you? Because as long as you're greedy, I'm not going to give you. Thầy chặt cái Phật nguyên cho thầy nói, con mà còn lòng tham thầy không cho. Meaning that I don't want to give her the rest of his life. The rest of her life. Có nghĩa cái cuộc đời này cô Quảng Ngân này, thầy không cần cho cô gì hết. Yes. So, cho cái gì bây giờ? So Ngô Yin says, whatever I have, I give. Okay, thằng cô Quảng Ngân á, nó xéo thầy, nó có gì con cho nấy. She's criticizing me obliquely. You know, I ask you for shareers, I don't give you. You don't give me shareers. And thầy bào chữa. That's why I covered myself immediately. Thầy càng khôn đại na duyên lập tức. Okay. What do you do? Any other ideas? Có ý kiến gì khác không? What would you give? Do you give or don't you give? Cho là không cho? Would you give? Cho là không cho? Nì ghệ, nì huy ghệ. Bú kệ. Người Tàu không cho. Bú kệ. Thân hương cho không? Chính sang xe. No. Không cho. See? Very tough lady. Iron lady. Cô này qua đây bà sắc. Anyone else? What does the Dharma say? Pháp nói sao? Give. You give. The giving paramita says you give. Mình cho. Why is that? Yes. I'm a doctor, and I was practicing in my country, Lebanon, and one time I get a patient who wanted to get treated for depression. And I was asking, what's going on in your life that makes you depressed? What's going on? This guy was in Malaysia, and he's a Muslim. And he was a good businessman, had lots of money, so he was spending. He would go gambling and alcoholism and stuff like that, and he lost all his money and found himself in the street. So one time a young lady tried to buy him, and she told him, you shouldn't be here, come to my home, I take care of you. Okay, so he went with her, and she gave him clothes, she said, go inside, take a shower, and I'll prepare a meal for you. And so that's what happened, and she started talking to him, where you from? What kind of religion you are? I said, I'm Muslim. She said, okay, just stay here. I'll be back. So she went to the bookstore, she got him the Quran, the holy book of Islam, and she told him, read in this. You have to be religious. It's the only way to get saved. And so he stayed there for several days,
Mm-hmm. So she would spend most of her time in the hospital helping people without money. She would be all the time Mm-hmm. helping people and others. Mm-hmm. And then after several days, he recovered. He became strong and healthy again. Mm-hmm. And she told him she collected money from here and there and do the airline tickets. She said, now go back to your country, go back to your family. Mm-hmm. And be well and be on the right track and be guided and do well and never do these bad things. Mm-hmm. So that's what happened. So he was telling me the story, what happened. Mm. And so I think this is one of the... And he's still depressed after that? And he's still depressed after that? He came home, no money, he had a family, he had to support them. Uh-huh. He lost everything, he had lots of money. I'm making fun of her. That's Yeah, okay. and I'm jealous, of course. yeah. Again, I hate these stories and unprepared, out of, in a liar where you feel so small when you hear about these things. Am I sweating? Let me repeat the story, unfortunately. He says, this is our friend here is not even Buddhist, and he tells his Buddhist stories. Cái ông này không phải Phật tử mà kể chuyện Phật tử không á. He says he's Lebanese, he's not even Buddhist, and he's a doctor, so he treats, have a patient with depression. Ông này không phải là Phật tử mà kể toàn chuyện Phật tử, ông thầy không, thầy chán đời dễ sợ luôn. Mình nghe những chuyện thấy mình mắc cỡ. Là ông nói là ông bác sĩ, ông có cái bệnh nhân là bị bệnh chán đời. And this guy is Malaysian. Cái bệnh nhân là người Mã Lai Á. He used to be very rich, hồi đó do có tiền dễ sợ lắm. But he gambled, giàu như đều ham đánh bạc, thành ra mất hết tất cả của cải. So he lost everything. Okay. And so he was then a homeless person, mất hết thành ra sống không có nhà cửa. So he met one day he met a lady on the street. Một ngày kia gặp cái bà kia. She looked at him and said, "What are you doing here? Go back with me to my house. I would take care of you." Cái bà đó, mời ông về nhà, nói ông về nhà tôi lo cho ông. So she brought him home, allowed him to take a shower, cho ông đi tắm rửa. And said, "I will cook a meal for you." Tắm xong bà nấu một bữa ăn cho ông ăn. Gave him new clothes, cho áo quần mặc sạch sẽ mặc. Okay, and then they talk, nói chuyện xong, and he told her his story, kể chuyện cuộc đời ổng cho bà nghe. And when she heard that he was Muslim, khi nghe bà nghe ông là người Hồi giáo đó, bà mới nói mà ra ngoài tiệm bà mua cái kinh thánh của Hồi giáo về cho ông coi. She went to the bookstore, bought a Quran and the sacred text for the Muslims, and brought it back to him and said, "You should be reading this because you see your teaching does not says Allah's teaching says you're not supposed to gamble." Nó nói trong kinh thánh nói rõ ràng ông không nên đánh cờ đánh bạc như vậy. It's not good for you. And so she talked to him, she took care of him for a whole week. Lo lắng cho ông cả tuần luôn. And then she collected money. And it turns out she goes to hospitals and help people in need. Bà chuyên môn đi làm tình nguyện ở mấy cái nhà thương giúp đỡ người khác. Bà có cơ hội bà quyên tiền, bà mua cái vé máy bay cho ông trở về lại nước Mã Lai Á. Say you should go home. This is a free ticket. You should go home and take care of your family. Này ông về nước lại mà lo gia đình ông. Okay. And it turns out this lady is Buddhist. Thiệt ra cái bà này là bà Phật tử. I know. Okay, any more stories? Có ai muốn kể gì nữa không? Okay, can we go back to the principles and no more stories? It's easy to speak about principles. Mà nói chân lý nó dễ hơn là nói về những cái chuyện như vậy. It makes me depressed. So why does
the giving paramita say you give. Tại sao cái bố thí ba la mật, cái trả lời nó là quý vị bố thí cho. Even though it's a drug addict, you still give. Mặc dù là nó hại cho người ta, mình vẫn cho như thường. Why? Tại sao như vậy? Yes. Everywhere has Buddha. Ai cũng có Phật. But he's still a drug addict right now. Bây giờ nó vẫn là uống xì ca. Tại vì cho là vì quý vị không phải cho, nó không phải cái người nhận. The giving is about the giver, not the recipient. Yes. Anyone else? Anyone else? Yes. Bồ Tát không được phân biệt. Bodhisattvas do not discriminate. Yes, Vicky. No, I was going to say something, but I guess it's just moving. Okay. Miss Korea. Why do you give what they want? Why? Tại sao cô nói là she says you should give what they want. I asked her why. Thì cô này cô nói ác lắm, cô nói là người ta xin mình cho thôi, ta cầu gì mình cho thôi. Thì hỏi tại sao như vậy? By the way, I do want a red Ferrari. I've been saying this for the last 10 years. Clearly, my students don't understand giving yet. Rõ ràng 10 năm dạy bố thí ba la mật chưa hiểu gì hết đó. Yes? Why are you supposed to give what people want? Tại sao người ta xin mình cho thôi? Why is that? What she said is very true. The giving paramita, the way it is practiced is very, very simple. Cái bố thí ba la mật nó rất là dễ tu. Very simple. They ask for it, give. Ta xin, mình cho. Why? Attachment? But isn't it self-defeating that we give them something or hurt them? Tại lỡ mình cho người ta nó hại người ta là không phải là mình làm sao gọi là bố thí được? How can you possibly call it giving if actually you're hurting someone? Shouldn't you call it hurting paramita? Không phải tên gọi là. See, I get my point across. Tại vì nếu mình cho mình hại người ta không phải gọi là hại ba la mật, hay vì bố thí ba la mật. You feel better when you give? Not always, my dear. Nhiều khi mình cho mình it hurts. No. Khó chịu dễ sợ lắm. Yes? Không nên phán xét. You're not supposed to judge. Anyone else? Không phân biệt. Not discriminate. Anyone else? You're too complicated. Quý vị nhức đầu quá. I mean, you guys are too smart. Quý vị quá thông minh đi. You're thinking too much. You're still thinking too much. That's what your problem is. Quý vị suy nghĩ nhiều quá đấy. Agree? See? Jin Xiang says, I'm kind and compassionate. I just give. I don't think about it. She said, yeah, I'm going to the Pureland. She says, so that I can go to the Pureland. Như vậy mình mới đi vãng sanh được. Yes. Anyone else? Okay. Yes. Relieve the suffering, làm ta bớt đau khổ. It's kind of compassion. That's what he's talking about. She's talking about. Đúng rồi. Anyone else? I tell you something that baffles me for a long, long time. Can I share it with you? It really bothers me. Cái này thầy khó chịu dễ sợ. One of my competitors,
một người cạnh tranh của thầy. His name is Hận Sử. Now, this still hurts, okay? This is, yeah, it's still a failure of mine. Cái này là cái sự thất bại của cuộc đời của thầy, tu hành của thầy. Okay? Thầy Hận Thật. Anyone heard of Hận Sử? Wrong answer. It would be easier for me if you didn't know about him. Okay, I can talk about like, yeah. Hận Sử happened to be the eldest Dharma disciple of my late teacher. Ngài Hận Thật á, là đệ tử cao niên nhất của Ngài Tiên Hoa. Okay? So he has some wisdom. Thành thầy có nhiều cái trí huệ ở trọng. And so I remember when I was a novice, thầy nhớ hồi đó làm sa di đó. He was speaking Dharma, thầy Hận Thật nói Pháp. And I didn't like him, hồi đó thầy không thích ông này rồi. Có người hỏi thầy tại sao thầy không thích ông Hận Thật, thầy nói không sao trả lời. How can I possibly answer that? Can you not interrupt, please? Let me finish my chain of thought. Didn't like him that much. It's prejudice. Okay? Cái đó là cái thành kiến của mình. It's like he has everything. Okay? Ông này ông có hết tất cả. He's older, he's white, he's smarter. Ông này, ông này cao niên hơn mình này, ông da trắng này, ông cao hơn thầy này. He's tall, I'm short. He's white, I'm yellow. Ông da trắng, mình da vàng. He's trained by Master Shen Hoa. Ông được Ngài Tiên Hoa đích thân dạy. Okay? I wasn't. Thầy Tiên Hoa dạy được một câu. He only taught me one sentence. Shen Hoa, Master Shen Hoa only gave me one sentence. Ngài Tiên Hoa cho thầy một câu, xong đuổi thầy đi. And he chased me away. And Hận Sử, he talked to Hận Sử every day. Ngài Hận Thật đó, là Ngài Tiên Hoa dạy ngày dạy đêm. And then told Hận Sử what he did wrong. Con dạy không phải là Ngài Thật mà sai, Ngài Tiên Hoa tới sửa lưng. Shen Hoa never did that for me. Never ever. Ngài Tiên Hoa không bao giờ sửa lưng thầy hết đó. Shall I go on? Thầy nói tiếp được không? Okay, let me calm down a little bit. So that's why. Okay? Now I'm calmer. So I never liked the guy for some reason. And so he was lecturing, he was explaining to us về năng giảng. And he said, Master Shen Hoa told me, hồi đó tu với thầy Tiên Hoa in San Francisco, it's very early. Lúc mà Ngài Tiên Hoa mới ra San Francisco là bắt đầu dạy đó nghe. He only started teaching them back then, way back then already, 70s. I didn't come aboard until the 90s. That's when he croaked, he died. Thì 1970 mấy là Ngài Tiên Hoa bắt đầu dạy Hận Thật rồi. Còn ngày 1995 mà thầy bắt đầu vào, Ngài Tiên Hoa chết rồi. Okay? There's so many bitter memories that, every time I hear the name Hận Sử, mỗi lần mà cái nghe thấy thầy Hận Thật là tâm thầy nó nhao, nó khó chịu. Anyway, so he says, back then Master Shen Hoa says, he followed Master Shen Hoa to propagate Dharma. Hồi trước ông cứ theo Ngài Tiên Hoa đi hoằng pháp. And one day, this homeless person came to him. Thằng hồi đó có một cái ông vô gia cư tới gặp thầy Hận Thật. And he started asking for food. Bắt đầu tới đấy, xin đồ ăn. Hận Thật, okay, here's food. And so he ate and then he said, you have any money? The guy said, ông ơi, ăn xong rồi ông ơi, giờ ông có tiền không? Remember that time Hận Sử is a monk already. Đó thầy Hận Thật là người xuất gia rồi. Okay. Xin đồ ăn, cho đồ ăn. And then ăn xong rồi, ông ơi, giờ có tiền không? Hận Sử theo sống. Hận Thật ngồi túi đó, có tiền, đưa tiền.
And then he asked for a blanket. Ông cái nói ông có cái chăn không? The man asked, ông hỏi tiếp, ông có cái chăn không? Ông nói, oh yeah, I have my blanket. Ông thật đưa cái chăn. And then Hằng Thực says, you know, I realized that this guy will keep on asking, and I'm supposed to give. Thằng Thật mới nói là, my master told me that I'm supposed to give. Ông Thằng Thật nói mình rõ rằng chưa đưa cái ông này, ông cần ngày ông cần xin, mà ngày Thanh Hoa ông thầy mình dạy, người ta xin gì mình phải cho đấy. My master says very clearly. Master Shua says clearly. He says, if you practice the bodhisattva path, Ngài Tiên Hóa dạy rằng nếu quý vị tu Bồ Tát đạo đó, when people come and ask you for something, you give. Ngài Tiên Hóa dạy rất rõ ràng, người ta tới xin cái gì cho quý vị cho cái này. I disagree. Thầy không có đồng ý. Nonsense. And Jim says, if you're hurting someone, it defeats your purpose of giving. Thầy không hiểu làm sao mình có thể cho hết tất cả. And I felt, I knew back then, I knew already. For the rest of my life, I have a hard time giving anything that's asked of me. Yes or no? Thầy biết cuộc đời thầy khó mà có thể cho bất cứ gì người ta hỏi mình. I'm the only one, right? Just me. And maybe two of you. Maybe three. It's so hard to be able to give whatever is asked of you. That's the giving paramita. Cái đó là pháp bố thí ba la mật. You understand that? Quý vị nghe rõ ràng không? There's no need to think. There's no need to understand. Không cần hiểu, không cần suy nghĩ. You give, they ask, you give. Xin, mình cho. Xin, mình cho. They ask, you give. That is a giving paramita. Người ta xin thì mình cho. Cái đó gọi là pháp bố thí ba la mật. Yes. Nếu mà người ta không có hỏi thì có cho không? What if they don't ask? Can you give? No. Nếu người ta không bố thí mình không có cho. I'm very sure about that. I need to take a break sometimes, my friend. Hello, mình phải nghỉ một tí chứ. Yes. I did not ask. I said, can I buy it from you? I asked him. She's still worried about it. Now she feels bad. You should. Shame on you. It's such a you know, how do you call that in English? It's such a underhanded way to ask. Shame on you. Cô nói là cô lúc ông xin cái đồ mà xoay tay đó, đồ Tây Tạng đó là cô không xin, cô chỉ tôi muốn mua có ông được không? Thì thầy nói cái này cô chỉ gạt ông này thôi, xin mà vợ đồ nói muốn mua. I feel better now. Yes? Why? It's beautiful. My master's teaching is so beautiful. You see, we can spend the next half hour explaining to you what the giving paramita all means. Vì thầy có thể giảng cái vị nửa tiếng nữa, giảng cái pháp bố thí ba la mật tại sao như vậy. But it all boils back to one simple sentence that my master put it. Để đến cuối cùng nó chỉ còn một câu như Ngài Trung Hoa nói thôi. Give when they ask. That's the giving paramita. Cái bố thí ba la mật này chỉ là khi người ta xin thì mình cho. Nó giản dị như vậy. That's how beautiful it is. I've never seen anyone explain it like that my entire life. Thầy chưa bao giờ thấy ông thầy nào mà giảng hay như vậy. It's so beautiful. It's so perfection. You want to perfect the giving paramita? Just give when you ask. Quý vị muốn thành tựu cái pháp bố thí ba la mật này là mình chỉ cần cho khi người ta xin thôi. Yes, sir. One time I was reading a book
was talking about his teacher. His name was Roshi, and he was saying that in his book that Roshi took an oath to put others before him. And the author was saying how tough and hard it is to put people before you, put people's interests before your own. And we'll talk about unselfishness and about peace. So let me repeat. Our friend here also says he knows an American monk who he believes to be enlightened because, and then he says about his teacher. He says his teacher, that Japanese teacher called Roshi, right? Roshi, what does Roshi mean? Anyone know? Google Roshi, R-O-S-H-I. I hear that a lot. Google R-O-S-H-I. Okay, Roshi. And he says, my teacher Roshi has made a vow. He vowed that he put everyone before him, and that's a very selfless person. Đó là cái người ông này ông kể chuyện. Ông có người thầy người Mỹ mà ông tin là đã giác ngộ rồi. Ông thầy Mỹ nó kể về thầy ông á, là người thầy Nhật á, và có cái nguyện là ông để tất cả mọi người trước ông á, thành ông nói đối với cái người thầy như vậy rất là vô ngã. Roshi, what does Roshi mean? Zen Buddhist? Zen, oh, he's a Zen Buddhist. Okay, no, tu thiền. Okay. It's very good, except that, is anyone here what's wrong with that story? Nghe rất là hay nhưng đều có lủng củng chỗ nào, có ai nghe được không? I'm just explaining from a jealous person perspective. Thầy kể là thầy nói về cái phương diện cái người mà hay ganh tị thôi. What's wrong with that story? Honorific teacher. Yes. What's wrong with this story? What's wrong with the vow? Cái lời nguyện nó sai chỗ nào? Nothing wrong. Nothing wrong. Không có gì sai hết. The vow, the Roshi's vow is that I put everyone before me. That's the vow. Cái lời nguyện của ông thầy này á, là nói là ông để tất cả chúng sanh trước ông á. Yes. No. Mình phải cứu mình trước khi mình cứu người khác. You have to save yourself before you save others. No. What's wrong with this vow? What's wrong with this vow? Nothing wrong. Không có gì sai hết. Everyone says there's nothing wrong. What's wrong, my dear? It's still a me. It's still a me. They're above me, before me. There's a me, still is me he's seeing. Can you see that? It's still a me that he puts others ahead of me. There's still a me. All right, still got to mark itself. Yes? Only because I'm not Japanese. Cái đó là tại vì thầy là phải nói thật là thầy chỉ là ganh tị, chứ không phải là người Nhật. Okay? There's a me, still a me in the vow. Trong đó vẫn còn cái ngã ở trong. That's a wrong. As a teacher, if you have a teacher, your teacher will correct you when you make those vows. Say, son, don't make that kind of vow because it's a wrong vows to make. Thầy bên đại thừa mình sẽ sửa cái lưng cái vị đó là con làm cái nguyện này là nguyện sai rồi, không được lập nguyện như vậy. Is it clear? There's a himself, there's a he. That's a wrong vow. Is it clear? It's clear to me. He's got to mark himself and others for a start. Because he says, there's me, and there's people who put ahead of me. Okay? That's a wrong way of making vow.
Vì lập nguyện như vậy là cái người này không có thầy, he doesn't have a teacher, that's why he makes these wrong vows. Yes. Only because I'm jealous. Đó là tại vì thầy ganh tị thôi nha. If you really Mahayana, you really do a chant, if you're really a chant teacher, you don't make vows like that. It's a wrong way of making vows. We don't make vows like that. Bên cái thiền tông is then maybe by I know chant in our lineage, chant, our chant sect, our chant school, we don't make vows like that. Cái thiền, cái thể thiền Zen người ta khác, cái thiền đại thừa của người Tàu mình đó, nó không có như vậy. Người Mỹ mình, I call it Chinese, actually it's now more Americanized than Chinese. We don't make vows like that. Chúng tôi không làm những cái nguyện như vậy. It's wrong vows. Yes. Anyone? Yeah. Còn cái ngã ở trong á, cái nguyện nó là nguyện sai rồi. Thầy chỉ giảng cho biết á, bên Đại Thừa mình á, mình không làm những chuyện như vậy. Tại bên Đại Thừa mình á, khi mà nói lập nguyện tôi để chúng sanh trước tôi là còn cái ngã trong đệ tử thầy nó nói ngay lập tức. Nói cái lời nguyện nó sai. Tại vì mình để còn cái ngã mình đặt ở đây, xong nói chúng sanh là sẽ trước mặt tôi. Vẫn còn thấy cái ngã ở đây là trật lất rồi. Cái người lập nguyện chưa hiểu, thành vẫn còn cái tôi ở đây. You understand the difference? He puts as I am me here, and then I put someone else before me. That's the meaning of the vow. Okay? Ông còn thấy một cái ngã ở đây, rồi nay tôi phải để chúng sanh trước tôi mới được. Thì cái người này là đi cái đường sai rồi. That's the wrong dharma already. Very good. And good thing I didn't have any prize. Mấy ngày hôm nay không có đánh cá. Agree? Yes? I do agree. He's weighing self and others. Yeah. Okay? I'm glad you understand. Yes. Anyone else? Okay? So you're going back to the point here. See how beautiful it is that teaching just give what's asked of you. Thành cái ba la mật cái pháp của tu rất là tuyệt vời. Người ta xin, mình cho thôi. Okay? Why is that? I tell you 4 reasons. Hi, princess. She doesn't even pay attention to me anymore. Oh, yes. Here's the principle behind giving. Okay, cái bố thí như vậy. There are 3 aspects, there are 3 components of giving. Có 3 cái phần của cái bố thí: the giver, the recipient, and the gift. Cái người bố thí, người nhận đồ bố thí và cái đồ bố thí. If you say that it's harming him, nếu cái vị nói là tôi cho cái này hại cái người nghiện xì ke này, you still see a person who's a drug addict. Cái vị còn thấy cái người này đang nghiện xì ke. So the person, the recipient is not empty yet. Có nghĩa là cái người nhận này nó chưa phải là không. So you say yourself is that I am purifying myself. It means yourself is not purified yet. Có người nói là tôi bố thí để tôi thanh tịnh hóa cái thân của tôi, thì cái người cho đó vẫn chưa thanh tịnh thôi. There's no one giving. Okay? There's no one receiving. There's no gift. So it's easy for us to convince ourselves. Đối cái vị đó, for you, it's very easy to convince that I don't have a self. Ai có thể nói á, you can say that I don't have a self. Quý vị có thể nói rằng tôi không có ngã. Phải không con ơi? Yin says, I have no self. I'm Master Shiva disciple.
Thầy tôi Ngài Tiến Hóa, đương nhiên tôi không có ngã rồi. Of course, I'm his disciple. Unlike you, disciple of his disciples. Cái vị chỉ là đời thứ ba thôi, tôi đời thứ nhì. Therefore, I'm no self. Yes. And I'm taught that he's empty. Cái vị nhận cũng là không. Cái đời thứ nhì chúng tôi như vậy. Our second generations, we can look at ourselves as empty and the receiver is empty. Đúng không Quảng Ngân? Người không có ai cho, không có người nhận. Đúng không? Đó là cái không, lý thuyết không. Có lý không? Có nhớ không con? Cái lý thuyết là như vậy. And what about the gift? That's the hardest thing to see as empty. Cái thứ ba là cái đồ quà nó khó mà không dễ sợ. The proof is that I have yet to see my red Ferrari. See that? Bằng chứng là cái quà đó nó không thể nào không được, tại vì cả 10 năm rồi cô Quảng Ngân vẫn chưa cho thầy xe đỏ như thường. You see that? So in principle, you accomplish the giving paramita when all those threes are empty. Thành quý vị, cái bố thí ba la mật này, quý vị thành tựu nó khi quý vị thấy không có ai cho, không có ai nhận, không có gì mà cho hết. That's when you accomplish it, is when you see no one giving, no one receiving, nothing being given. Then you accomplish it. You succeeded. That's it. Là quý vị thành công rồi. Is it clear? Any questions about that? Yes? Hi, princess. Any questions? Ai thắc mắc gì không? That's how beautiful it is. He says, just give. If you ask, no one asking. I give, no one giving, nothing given. That's automatic. See that? Ask, give. Ask, give. Ask, give. Thành quý vị thấy cái pháp này tiếng Hoa tuyệt vời dễ sợ không? Người ta hỏi, không có ai hỏi. Mình cho, không có ai cho, mà không cho cái gì hết. Dễ sợ không? Nó giản dị, mà how beautiful my master's teaching is. One sentence, and that's it. I had to spend an hour and a half so far explaining giving paramita. Thầy bỏ 1 tiếng rưỡi mình giảng cái bố thí ba la mật chưa xong nữa. He says, hững sự. Give when you ask. Thằng Ngài hàng thật, may mắn dễ sợ. Hững sự is so blessed. You know, he has a teacher who says, you know, just give when you ask. That's all there is to it. Được Ngài Tiến Hóa dạy rằng cái pháp đó, ba la mật chỉ là người ta xin mình cho thôi. Dễ sợ. Now you know why I'm jealous. Hiện tại thấy biết thầy mới bận ganh tị như thường. If he taught me that 20 years ago, maybe I would have a chance. Nếu mà ông dạy cái đó, cái pháp đó 20 năm trước, chắc chắn thầy bây giờ đã giác ngộ rồi. I would be enlightened by now. I swear. Yes. Yeah, but I'm sure told you didn't want to hear it. What? I'm sure said it. You didn't want to hear it. Because it's him, right? Yeah. No, it's not. It's not worth repeating. Okay? Yeah. So you have this great master who teaches you, who coaches you for 20, 30 years. Quý vị thấy một cái được quý vị tổ sư mà sửa quý vị từng ly từng tí mỗi ngày, thấy sướng dễ sợ. Cái ông hàng thật, ông phước không thể tưởng được. This guy is so blessed. He doesn't need my sympathy anymore. Ông đâu cần thầy thích ông làm cái gì. But I will swear I would like him one of these days. Thầy hứa một ngày nào đó thầy sẽ bỏ cái sự ganh tị này. Okay? I will drop this jealousy that I admit I do have. Cultivation is not easy. Quý vị thấy nổi cái bố thí ba la mật không mà tu không xong, just this giving paramita, jealousy.
It's a difficult thing to overcome. Thấy không? Thấy cái ganh tị nó không? You're jealous because they have so much already. Why do you need to give anymore? You don't need to give to him. Ông có nhiều quá mình đâu cần cho ông làm cái gì. So I still have a me giving him and a him who's receiving. You see that? All right. Any question? Ai thắc mắc gì khác không? So the giving paramita is that. Cái bố thí ba la mật là như vậy. Là cái vị tu đó, cái tu đó, là chỉ làm. You don't know what it's like until you're able to give without thinking. Là cái vị không hiểu được cái pháp ba la mật đâu, cho tới khi mà quý vị có thể người ta xin, mình tự động mình cho, mình không cần suy nghĩ gì hết. You don't think. Cái đó mới là hiểu ba la mật. That kind of person understands giving. So when Hẩn Sử says, I know I'm supposed to give, okay? Thành 20 năm sau, 20 years later, I was in 90s when he taught me that lesson. Thành 20 năm sau, khi mà Ngài Hằng Thật giảng về cái pháp đó, he says, I knew that I was supposed to give when someone, when I was asked. But I have a hard time. I felt that it wasn't helpful to him, so I had to run away before he asked me again. Ngài Thật lúc đó 20 năm sau Ngài nói với thầy nói xấu, see how sneaky I am, I'm gonna criticize him a little bit. 20 năm sau thầy Kim Điền cười khà khà, khoái chí sợ không thèm biên luôn nữa. Kim Điền knows me too well by now. When she takes notes, when she realizes that I'm speaking like worldly dharma, she doesn't take notes anymore. Cô Kim Điền khi mà cô thiết là thầy đang dùng thế gian pháp nói chuyện ganh tị của mình, cô không thèm biên suốt nữa luôn. Because 20 years later, 20 năm sau, Hẩn Sử still says, I knew I was supposed to give, but I couldn't. I felt that I would be hurting him, so I ran away. I didn't give him a chance to ask me again. Thành ra thầy mới kể là 20 năm sau lúc mà thầy Thật dạy thầy cái bài học đó thầy nói là lúc đó tôi biết rằng là tôi phải như ông sư phụ dạy đó, người ta cho mình xin mình phải cho, thì tôi biết là mình cho là hại ông này, tôi bỏ chạy trước, tôi không cho ông đi gặp tôi mà xin tôi nữa. Thì rõ ràng ông này vẫn chưa hiểu cái bố thí ba la mật sau 20 năm. After 20 years, he still doesn't get it. Never mind, it's just jealousy. That's all. Anything else? Ai có thắc mắc gì khác không? Yes. Are we okay? Yeah, okay, good. Yes. All right. So that's the giving paramita. Thành cái bố thí là như vậy đó. Okay. So in fact, giving can be divided into giving of 3 types of things. Okay. Speaking of the gift, nói về cái quà. You giving of wealth, cho cái tài sản, meaning money or red Ferraris, cái vị cho tài sản hoặc là xe màu đỏ. You giving of the dharma, cái vị cho pháp, okay, meaning that you explain to people how to solve the problems. Nói người ta cái phương pháp để giải quyết vấn đề người ta. That's called giving the dharma, hoặc là nói pháp. Okay. And number 3, giving of fearlessness. Và cuối cùng cho cái bố thí cái vô ý. When people are scared, you give them reassurance, you comfort them so that you allay the fears and the worries. Người ta đang lo âu, người ta sợ sệt, thì quý vị khuyên, lơn, an ủi người ta để người ta bớt lo âu sợ sệt. The 3 things: wealth, dharma, and fearlessness. Thành cho 3 cái loại, 3 kinds of gifts. Okay? ba cái loại quà là tài sản, tiền bạc, hoặc là pháp, hoặc là vô ý, không có sợ. Questions? How do you give when the giver is empty? Nếu cái việc làm cái gì để mà cái người cho không có. When you practice chant long enough, then someday you get there. Quý vị lúc mà tu thiền thời gian sẽ hiểu được cái đó. Okay? Yes.
Emptiness? What is emptiness? That's another hour. Cái không là cái gì? What's emptiness? What is emptiness? What is emptiness? Không là cái gì? Yes? Có cũng được, không có cũng được. If you have, it's okay. You don't have, it's okay. What else? What about suffering? Hoặc là khổ. If you have suffering, it's okay. You don't have suffering, it's okay. So are you a stone? Cái vị khổ thì sao? Khổ cũng được, không khổ cũng được. Thì thầy hỏi ngược lại, vậy cái vị thành gỗ, thành đá rồi hả? Is there emptiness? Does it hurt? No. You like it? No. You hate it? No. Đánh nó là có đau không? Không đau. Thích không? Không thích. Thì mình đã đá hay gỗ rồi hả? Yes. Duration, what's duration? Liberation, giải thoát. Liberation from what? No, it's not that. Ông nói là được giải thoát về cái bản ngã của mình, về cái mơ hồ của mình. That's from the books, cái đó là sách vở nói. Okay? No, don't believe what you read. Hello. Không có sắc, không có gì hết. Yes? Non-duality. Không vô nhị. Okay? You guys are getting me into trouble. Okay? Because he's going to ask, what is non-duality? What is... And I only have 5 minutes left. Thầy còn có 5 phút nữa thôi. I insist on finishing on time because I don't want to hear any more stories today. Ngày hôm nay thầy không muốn nghe chuyện nữa, okay? Yes. Yes, Anna. Yeah, it's close. Yes, what else? Only because you, my princess mother. Yes? Entering samadhi, nhập định. No, không phải nhập định. It's not entering samadhi, yes. Emptiness is wonderful existence. Cái không là diệu hữu. Yes, but it doesn't mean anything. It's only words. Yes. No, she says, I'm according to my thinking, say no. Anyone else? Come on. 4 more minutes, còn 4 phút nữa thôi. Your last chance. Chặt bà cụ nghe. I chop her legs off immediately. Yes? No. Anyone? So tempting. Thầy muốn cá. $20. $20 if the person gives the right answer. Yes. Emptiness is beyond words. No words can describe it. Damn. She's smiling. Yes. That family, they only go halfway. Cái gia đình họ trả lời được một nửa thôi, cái phần nửa.
Yes. It's a state of mind in which there is nothing else to discriminate, to like, to... Okay, 10 more bucks. Ah, yuck. Why is that as soon as I have a prize money, you give me the right answers? This is a conspiracy. Mỗi lần mà thầy hỏi ai trả lời trật hết rồi, xong thầy đưa giải tiền một cái là trả lời đúng phương pháp hết. Never again. Thầy sẽ không bao giờ cho giải nữa hết. I swear, never again. 720 bucks. 770 bucks. Oh my God. Yeah. You better get in line very quickly. Quý vị phải giác ngộ cho sớm sớm. What is emptiness? Không nghĩa là gì? Not the way you think. Excellent. Excellent. Emptiness is no thoughts. Không là gì? Không là không có tư tưởng. No thoughts. Okay? 10 bucks. I don't feel good. Okay, remind me, Shana, I'm losing my shirt. Say, the next time I have a prize money, say, Master, Okay? It's more than no thoughts. Emptiness is no thoughts. Okay? The first starting point of emptiness is no thoughts. Okay? Cái không là cái gì? Cái không á, là trước hết đó, một cái khía cạnh của không á, là không có tư tưởng. No thoughts. Vô想.心不动. Was that clear? The Chinese definition is very precise. If you express in Chinese, 心不动是空，空是心不动。Okay? Yes. When I said entering samadhi, you said it's not samadhi is... No, samadhi is not. Sometimes samadhi is thoughts. When you say entering, that's wrong already. That's why when he says, I think, I cut it off immediately. That's my clue to you, but you think I was joking. When he says, I'm thinking, okay? That emptiness, as soon as I heard her say thinking, done. Khi cô Thân Hương mà nói là con nghĩ theo con nghĩ, là thầy chặt những cái phục này, tại con còn nghĩ con chưa hiểu cái không. Con còn nghĩ con không hiểu được cái không. That's when I ask you. Actually, I'm being generous. When I ask you, okay? You give me an answer, that's not empty. You don't understand emptiness. That's why I only give you 10 bucks. If you ask me what is emptiness, what's the answer? Nếu mà quý vị hỏi thầy không là cái gì? Yes. That's the answer. You get 20 bucks. You do it like this. Nếu quý vị mà chắp tay lại không làm gì hết đó, cái đó được 20 đồng. You say anything, it's only 10 bucks. Too late. It's over. I'm out of money. No more. Yes. Okay? Is it clear? Nghe hiểu không? Quý vị mà khi mà nói không mà quý vị còn suy nghĩ là quý vị không hiểu cái không là cái gì hết đó. As soon you think about what emptiness is, you're wrong already. Is it clear? It's no thoughts at all. The first starting point, one side of emptiness is that it's no thoughts. Thứ nhất á, của cái không á, là quý vị không có suy nghĩ. What's the other side? What's the flip side? Một bên nó là không suy nghĩ. One side is no thoughts. What's the other side? Bên này là cái gì? What is that? What's wonderful existence?
Diệu hữu là cái gì? Beyond pain and pleasure, beyond emotions. Too much intellectual thinking, suy nghĩ nhiều quá. Beyond pleasure and pain. Nó vượt qua là cái đau và cái sướng rồi. What is it? What's the other? What's wonderful existence? You know, wonderful existence is what? My master puts it as, Ngài Tịnh Hoa nói gì quý vị biết? Would you like to know what he puts it as? Yes. You do? Yeah. Or did you say yes is the answer? I know I'm running over time. Shall we continue next time? Thầy hơi hết thì giờ rồi. Tuần sau nói tiếp hay là sao? No thoughts is emptiness. Không á. This is the first time I defined it for you because I'm trying to impress this non-Buddhist. Ngày hôm nay thầy phải lòe với cái người mà không có Phật giáo. So it's not in any books. Không có sách nào Kim nói cái này cái nào đâu. Okay? So one side of emptiness is that, one aspect of it is that there's no thoughts. Thứ nhất là không có tư tưởng. What's the other side? Yes? Mày có vậy. Close. Gần đúng. Don't do anything. It says don't do anything. No action. Okay. It is called, my master defines as, everything is okay. That's his best English. Okay, don't look at me like that. His English is not mine. Everything okay. Ngài Tịnh Hoa Ngài nói là, nhìn mặt mình nói, everything okay. Ngài nhìn mặt sang Ngài Tịnh Hoa Ngài dạy Ngài nói là tất cả mọi sự đều được hết. That's the other side. Can you see that? Everything okay. That's what he said. Everything okay. No. Don't think. Everything okay. You're still thinking. Everything okay. Yes? Excellent. Không phiền não. No affliction. What's the millennium's language for that? My master says everything okay. The Chinese says no affliction. That's Buddhist. What about you, young people? What do you call it? Whatever. Yes. Whatever. Everything okay? Is that clear? Isn't that beautiful? That's emptiness. Cái không là như vậy đó. It's both. Vừa một cái. You see how they combine together to make the emptiness? Quý vị thấy nó không, nó tuyệt vời. Is that beautiful? If you talk about emptiness and the guy started explaining, it's like, the wind. Okay, như nói nó giảng không, cái này giống như gió vậy. When it's like, it's wrong already. You see that? Nếu mà if anyone try to explain emptiness to you, nếu bất cứ ai mà cố gắng giảng cái không cho quý vị, cái nó giống như là gió thổi cát vậy. Just like the wind blowing, just like the bird flying through the air. You know, it's nothing there, no trace. Không có dấu vết tích gì hết đó. Thinking, that's wrong. That's not emptiness. Is that clear? Khi vì thấy cái không người ta giảng, người ta đâu phải không, người ta đang làm cái vị suy nghĩ. They're making you think. Therefore, you cannot understand what emptiness is. If I explain emptiness and make you think, then you don't understand emptiness yet.
Thành nói mà để quý vị khiến quý vị suy nghĩ là quý vị không thể nào hiểu không được. Okay? That's why no thoughts. Whatever I say, I don't care. Whatever. Thành ra thầy mới nói là không suy nghĩ để bất cứ gì nói thầy nói cái gì đó thầy nó kệ đó. If he's jealous, whatever. Ông thầy mà bần tiền buồn xẻn, kệ ổng. If he's stingy, whatever. If she's generous, whatever. Người ta bủn xỉn, kệ nó. Người ta rộng lượng, kệ nó. Cái đó là tất cả mọi sự đều được hết cả. Không có phiền não gì. Can you understand that? Nghe có hiểu không Quảng Ngân? Cái không là thứ nhất á, thầy giảng cho con cho hiểu rõ ràng. Cái không á, thứ nhất á, là mình không suy nghĩ, cái đầu mình nó trống, cái óc mình nó không suy nghĩ. Bất cứ chuyện xảy ra mình không sanh một cái tư tưởng như thế đó. Chẳng như người ta tới xin ta nói là tôi hả? Tôi là đệ tử của Ngài Tiến Hóa, giỏi dễ sợ lắm. Ok. Thành Quảng Ngân đừng có nói đồ dễ ghét. Đi khoe. Tôi cũng đệ tử Tiến Hóa, đâu có nói ai biết đó. So example, I explain to Vô Dĩn, make sure she understands. Someone comes to her and says, I'm the second generation of, I'm a disciple, a direct disciple of Master Hsuan Hua, a great teacher. And she should not give rise to the thought, oh, what a braggart. Okay? Thay vì như vậy, mình nói kệ nó, kệ thấy nó. Okay? Thì cái đó là cái không. Mình không làm gì hết đó, không có phiền não gì hết. Nó gọi là cái không. Thì Ngài Tiến Hóa Ngài dạy cái đó, tất cả đều được hết, không sao hết. Nó giận cũng được, nó buồn cũng được, nó nghèo cũng được, nó giàu cũng được, nó sang cũng được, nó bần cùng cố nông nó cũng được, cái gì nó cũng được hết, không sao hết đó. Cái đó là cái không. Mới thiệt sự là không. That is a true emptiness right there. Whether you're rich or poor, despicable or adorable, princess or non-princess, everything is okay. That's emptiness. So now you're at peace with the whole world. Và quý vị có thể bao dung hết tất cả mọi sự. Nó xấu, nó đẹp, mình đều bao dung. Whether it's Hinayana, you still embrace him. Whether it's Tibetan, you still embrace them. Whether it's Mahayana, you still embrace them. Whether it's non-Buddhist, you still embrace them. Whatever. Can you see that? That is emptiness. Mà đó mới thực sự là không. Does it help? Why aren't you taking notes? Courtesy of Kim Di, she says time is up. I asked her, well, how come you're not taking notes? Too much. Too smart. Okay, time is up. Let's stand up and do a transference, if you will. Time is up. You know that last week we started at 186. This week we started at 186. Next week we do the same. I hope you understand